Siêu phẩm lens Huda vừa có thêm màu mới mọi người. Đây là màu kim tuyến cầu vồng nha. Mọi người nghiêng một chút xíu nó sẽ đổi màu theo góc nhìn và lấp la lấp lánh các hạt kim tuyến ở trên này. Và hiện tại là cái màu này chỉ có hàng cho iPhone 16 Pro Max với lại iPhone 16 Pro, còn các cái đời máy khác là chưa có mọi người nha. Lens Huda thì quá là nổi tiếng cho mọi người vì cái mẫu lens này thì được làm hoàn toàn bằng sapphire. Tính chất của sapphire ngoài cái việc độ trong độ xuyên sáng cao, quay chụp không ảnh hưởng thì khả năng chống xước của sapphire là một điểm cộng mọi người nha. Và bây giờ thì Huda đã cho ra thêm cái màu rất là thời trang như thế này thì còn gì để nói nữa mọi người nha. Cảm ơn mọi người rất là nhiều và đừng quên follow em nha.